Trước căng thẳng ngày càng leo thang trong mối quan hệ giữa hai ông lớn Mỹ-Trung với những màn khẩu chiến nảy lửa và các đòn trừng phạt khắc nghiệt, nhiều người đặt ra câu hỏi liệu các bên có tức nước vỡ bờ và ăn miếng trả miếng bằng vũ lực hay không. Hãy tìm câu trả lời từ những phân tích của cựu tướng thủy quân lục chiến Hoa Kỳ Chuck Lucas trong bản tin ngày hôm nay của FBNC. Ở tình hình hiện tại, việc thất thế ở Afghanistan đang là gót asin của Mỹ để Trung Quốc nhắm vào làm lung lạc ý chí Đài Loan. May thay, hòn đảo đã khẳng định luôn thủy chung trước sau như một với Mỹ. Khác với Đài Loan, tình hình chuyển biến chớp nhoáng ở Afghanistan đã làm tổn hại nghiêm trọng hình ảnh của Mỹ trong mắt EU. Trong lúc Mỹ đang đeo mác kẻ bại trận, thì Trung Quốc tăng cường thực hiện chính sách thêm bạn bất thù và gia tăng sức ảnh hưởng của mình ở Afghanistan. Mặt khác, chính quyền Bắc Kinh lại đang làm thân với các quốc gia láng giềng Afghanistan, gấp rút chuẩn bị khí tài lẫn quân lực để sẵn sàng chống chọi với các mối đe dọa khủng bố đã từng dính líu đến Taliban trong quá khứ. Một số tin tức đáng chú ý khác, Afghanistan có thể là một chủ đề thảo luận chính của Thủ tướng Đức ở Nga. Nga tiếp tục cáo buộc Mỹ can thiệp vào các vấn đề nội bộ. Mỹ-Israel sắp họp bàn vấn đề hạt nhân Iran. WHO tuyên bố hiện tại không cần phải tiêm liều vaccine tăng cường. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế ngày 20 tháng 8 của FBNC. Trước căng thẳng ngày càng leo thang trong mối quan hệ giữa hai ông lớn Mỹ-Trung với những màn khẩu chiến nảy lửa và các đòn trừng phạt khắc nghiệt, nhiều người đặt ra câu hỏi liệu các bên có tức nước vỡ bờ và ăn miếng trả miếng bằng vũ lực hay không. FBNC xin dẫn lời cựu tướng thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, ông Chuck Krulak. Ông Krulak khẳng định chiến tranh không phải là kết quả tất yếu của mối quan hệ Mỹ-Trung trong tương lai. Ông cho biết hai cường quốc sẽ cố gắng tránh mọi xung đột vũ trang trực tiếp. Thế giới cũng đang ra sức giảm nguy cơ xảy ra các cuộc chiến tranh hạt nhân. Bên cạnh đó, Hoa Kỳ vẫn đang dẫn đầu trong lĩnh vực quân sự. Do đó, Trung Quốc vốn đang tập trung thực hiện mục tiêu xây dựng đất nước dài hạn, chắc chắn sẽ rất dè dặt tham gia vào một cuộc đụng độ trực diện, có thể làm chậm đà phát triển của nước này. Ông nói. Ông Krulak thừa nhận Trung Quốc đã giành được vài chiến thắng nhất định nhờ những chiến lược mềm dẻo của mình, đơn cử như việc nước này phục hồi sau đại dịch Covid-19 nhanh hơn nhiều so với Hoa Kỳ. Cùng với đó, sáng kiến vành đai và con đường đang phát huy hiệu quả trong việc đầu tư cho các dự án cơ sở hạ tầng. Trên thực tiễn, hai nền kinh tế hàng đầu thế giới này vẫn có mối liên hệ chặt chẽ và phụ thuộc lẫn nhau, nên việc xảy ra chiến tranh giữa hai siêu cường là điều không tưởng. Có lẽ nguy cơ về một cuộc đối đầu trực diện là khó xảy ra, nhưng những cuộc đấu đá địa chính trị giữa hai đại kình địch chắc chắn sẽ khó mà ngã ngũ. Ở tình hình hiện tại, việc thất thế ở Afghanistan đang là gót asin của Mỹ để Trung Quốc nhắm vào, nhất là trong việc làm lung lạc ý chí các đồng minh của Hoa Kỳ, đặc biệt là Đài Loan. Bắc Kinh đã nhiều lần cảnh báo Đài Bắc hãy lấy Afghanistan làm gương, vì rất có thể Washington cũng sẽ bỏ rơi Đài Loan giữa lúc dầu sôi lửa bỏng. May thay, đồng minh của Mỹ đã trước sau như một. Mặc cho những đả kích từ phía bên kia eo biển, Đài Loan vẫn giữ mối quan hệ hòa hảo với Hoa Kỳ. Hôm 18 tháng 8, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan đã gửi lời cảm ơn đến Washington và nhắc lại cam kết giữa hai bên. Phát ngôn viên Âu Giang An nói rằng chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden đã nhiều lần bày tỏ cam kết vững chắc đối với Đài Loan và thể hiện bằng hành động thiết thực. Bà Âu khẳng định Đài Loan sẽ tiếp tục nâng cao khả năng tự vệ của mình để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân, cũng như lối sống tự do và dân chủ của họ. Đồng thời, bà cũng nhấn mạnh hợp tác giữa Đài Loan, Mỹ và các quốc gia khác sẽ đảm bảo sự ổn định ở eo biển Đài Loan. Hòn đảo sẽ tiếp tục đóng góp vào hòa bình, ổn định và thịnh vượng lâu dài ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Cùng ngày, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cũng cho biết việc Taliban trở lại nắm quyền cai trị Afghanistan sau khi Mỹ rút quân cho thấy hòn đảo cần phải mạnh mẽ và đoàn kết hơn để bảo vệ chính mình. Trong đó, bà nhấn mạnh Đài Loan không hề có tư tưởng chỉ dựa vào người khác mà không làm gì cả, và cho biết hòn đảo đang rèn luyện tính tự lập. Trước đó, Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan đã tái khẳng định các cam kết của Washington với các đồng minh, bao gồm cả Đài Loan, nhằm xóa tan lo ngại bị Mỹ bỏ rơi sau khủng hoảng Afghanistan. Ông Sullivan đã nhấn mạnh các cam kết của Mỹ với đồng minh là bất khả xâm phạm và luôn luôn bền vững. Khác với Đài Loan, tình hình chuyển biến chớp nhoáng ở Afghanistan trong vài tuần qua đã làm tổn hại nghiêm trọng đến hình ảnh của Mỹ trong mắt EU. Nhiều đồng minh chủ chốt từ châu Âu đã bày tỏ lo ngại về uy tín và độ tin cậy của liên minh do Mỹ dẫn đầu. Đồng thời, các nước này đã kêu gọi xây dựng chính sách quốc phòng độc lập và tự chủ hơn, trong khi Tổng thống Mỹ Joe Biden đang kêu gọi EU hợp tác trong các vấn đề sơ tán người dân và tái thiết thời hậu chiến.
Các nhà phân tích Trung Quốc cho rằng đây là phản ứng dễ đoán của phương Tây, không giống như thời kỳ chiến tranh lạnh, khi hầu hết các nước này không còn lựa chọn nào khác ngoài việc sát cánh cùng Mỹ. Giờ đây châu Âu có nhiều không gian hơn và nhiều lý do hơn để đưa ra các quyết định độc lập. Đặc biệt, thất bại ở Afghanistan có khả năng sẽ là mồi lửa khiến liên minh do Mỹ dẫn đầu rạn nứt. Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc cho rằng, qua câu chuyện Afghanistan, các đồng minh trên toàn thế giới thấy rằng Mỹ không thể hoặc không sẵn sàng đối đầu với một đối thủ nhỏ với vũ khí thô sơ và lực lượng chỉ khoảng 70.000 quân. Sự sa chân này có thể ảnh hưởng đến vai trò của Mỹ trong tương lai. Có lẽ Hoa Kỳ sẽ nhận được sự dè dặt từ phía đồng minh khi thúc giục họ đoàn kết đối trọng với các cường quốc như Nga và Trung Quốc. Hôm 17 tháng 8, tờ Financial Times đã đăng một bài báo với tiêu đề "Các đồng minh NATO kêu gọi cân nhắc về liên minh sau khi ông Biden đơn phương rút khỏi Afghanistan". Bài báo cho biết các nhà lãnh đạo châu Âu, các chính trị gia và quan chức của các tổ chức quốc tế như EU và NATO có mối quan ngại lớn về sự rạn nứt trong mối quan hệ giữa Mỹ và đồng minh. Bộ trưởng Chính sách Xã hội của Tây Ban Nha, Ion Belarra, viết trên Twitter, Afghanistan ngày nay là minh chứng cho chính sách thất bại của NATO. Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Afghanistan tại Đại học Lang Châu, Zhu Yongbiao cho biết, việc các đồng minh của Mỹ băn khoăn về khả năng, quyết tâm và ý chí của Washington trong việc bảo vệ các đồng minh và lãnh đạo liên minh là hoàn toàn hợp lý. Các nước phương Tây cũng sẽ phải đối mặt với nhiều vấn đề phát sinh sau cuộc di tản, chẳng hạn như tiếp nhận người tị nạn và những người muốn tị nạn chính trị. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cũng cảnh báo về một dòng người di cư Afghanistan tiềm tàng tiến vào châu Âu và cho biết các nhà lãnh đạo EU đang nhóm họp để tìm ra giải pháp ngăn cản tình trạng di cư đột biến. Các chuyên gia Trung Quốc cũng nhận thấy rằng cách chính quyền ông Biden phối hợp với liên minh không khác gì chính quyền ông Trump. Bên ngoài ông Biden thể hiện sự tôn trọng, nhưng trên thực tế, Mỹ vẫn ra những quyết định đơn phương, chủ nghĩa đa phương chỉ là khẩu hiệu của Tổng thống Mỹ để làm châu Âu hài lòng. Thủ tướng Đức Angela Merkel cũng từng khẳng định, khi nói đến sứ mệnh của NATO ở Afghanistan, Đức hay các lực lượng châu Âu không thể có vai trò độc lập. Về cơ bản, chúng tôi phụ thuộc vào các quyết định của chính phủ Mỹ. Giáo sư tại Viện Quan hệ Quốc tế thuộc Đại học Ngoại giao Trung Quốc Lý Hải Đông nói với Thời báo Hoàn Cầu hôm 18 tháng 8 rằng Mỹ sẽ có nhiều xích mích với các đồng minh trong thời gian tới. Ngoài vấn đề người tị nạn, Mỹ còn muốn các đồng minh cung cấp viện trợ nhân đạo và hỗ trợ kinh tế cho Afghanistan. Trong lúc Mỹ đang đeo mắt kẻ bại trận, thì Trung Quốc tăng cường thực hiện chính sách thêm bản bất thù và gia tăng sức ảnh hưởng của mình ở Afghanistan. Hôm 18 tháng 8, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên khẳng định quan điểm của Bắc Kinh về các vấn đề Afghanistan là rõ ràng và dứt khoát. Ông cho biết Bắc Kinh đã sẵn sàng thiết lập quan hệ ngoại giao với chính quyền Afghanistan mới sau khi tình hình nước này ổn định và một chính phủ ôn hòa được thành lập đại diện cho lợi ích của đất nước. Sau khi chính quyền Kabul sụp đổ, Taliban lên nắm quyền, Mỹ và các nước phương Tây đang gấp rút sơ tán công dân của họ, bao gồm cả các nhà ngoại giao rời khỏi Afghanistan. Trái lại, Trung Quốc tuyên bố không có kế hoạch di tản đại sứ quán của mình. Dẫu rằng Trung Quốc vẫn thể hiện sẵn lòng xây dựng mối quan hệ ngoại giao với chính quyền mới của Taliban, thế nhưng mặt khác, chính quyền Bắc Kinh lại đang gấp rút chuẩn bị khí tài lẫn quân lực để sẵn sàng chống chọi với các mối đe dọa khủng bố đã từng dính líu đến Taliban trong quá khứ. Trong một báo cáo mới nhất, Trung Quốc và Tajikistan đã bắt đầu cuộc diễn tập chung chống khủng bố kéo dài 2 ngày tại Dushanbe, cách Afghanistan hơn 500 km về phía Bắc, vào thứ Tư 18 tháng 8, nhằm tăng cường phối hợp lực lượng chống khủng bố của hai nước. Theo Hoàn Cầu Thời báo, Bộ Công an Trung Quốc và Bộ Nội vụ Tajikistan đã cùng đứng ra tổ chức các cuộc tập trận này. Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Bộ Công an Trung Quốc Triệu Khắc Chí đã gửi thư đến các quan chức cấp cao Tajikistan. Trong thư, ông Triệu lưu ý rằng tình hình quốc tế hiện nay có nhiều chuyển biến mạnh mẽ và tình hình chống khủng bố trong khu vực không mấy khả quan. Do vậy, cuộc diễn tập chống khủng bố giữa hai nước sẽ cải thiện khả năng phối hợp sẵn sàng và tăng cường năng lực chiến đấu của các lực lượng, thể hiện quyết tâm đẩy lùi các mối đe dọa của hai nước. Có thể nói, những thay đổi của tình hình Afghanistan đã khiến các nước láng giềng lo ngại về bất ổn và khủng bố. Bất chấp ngoài mặt các nước đang thể hiện theo hai luồng quan điểm hay trên hai chiến tuyến chăng nữa. Ông Triệu cho biết thêm, Bộ Công an Trung Quốc sẵn sàng hợp tác chặt chẽ hơn nữa với Ủy ban Quốc gia về an ninh của Tajikistan để tăng cường hợp tác về quốc phòng biên giới và hợp tác trong khuôn khổ Tổ chức Hợp tác Thượng Hải. Nói sâu hơn về nỗi lo của Trung Quốc, từ lâu Bắc Kinh đã luôn nghi ngại về việc nước láng giềng Afghanistan có thể là nơi trú ẩn của lực lượng ly khai Duy Ngô Nhĩ, với những chiến binh hoạt động cho phong trào Hồi giáo Đông Turkestan, ETIM, tìm kiếm nền độc lập cho vùng Tân Cương. Điều này được coi là mối đe dọa trực tiếp đối với an ninh quốc gia của Trung Quốc. Không
Không chỉ xích lại với các nước Trung Á, Trung Quốc còn tranh thủ thắt chặt quan hệ với khu vực Tây Á. Hôm 18 tháng 8, trong cuộc điện đàm với Tổng thống Iran Ebrahim Raisi, Chủ tịch Tập Cận Bình đã khẳng định Bắc Kinh kiên quyết ủng hộ Tehran trong việc bảo vệ chủ quyền cũng như toàn vẹn lãnh thổ, đồng thời cam kết phát triển quan hệ hữu nghị với Iran cho dù bối cảnh quốc tế và khu vực thay đổi như thế nào. Ông Tập đánh giá cao sự phát triển trong mối quan hệ Trung Quốc-Iran trong 50 năm qua, nhất là việc hợp tác hiệu quả trong cuộc chiến chống lại đại dịch Covid-19 gần đây. Ông bày tỏ thông cảm với mối quan ngại của Iran về thỏa thuận hạt nhân. Chủ tịch Trung Quốc nhấn mạnh sẵn sàng tăng cường hợp tác với Iran trong việc tăng cường an ninh, ổn định trong khu vực, duy trì lợi ích chung. Ông Tập cũng nói về thỏa thuận hợp tác chiến lược toàn diện song phương trong 25 năm tới đã được hai nước ký kết vào tháng 3 vừa qua. Ông cho biết kế hoạch này tạo cơ hội để Trung Quốc và Iran làm sâu sắc hơn mối quan hệ song phương. Trung Quốc cũng kêu gọi hai nước tích cực xây dựng sáng kiến vành đai và con đường. Trong cuộc điện đàm, Tổng thống Raisi cảm ơn Trung Quốc đã ủng hộ những nỗ lực của Iran trong việc chống lại đại dịch và ông đánh giá cao Bắc Kinh có quan điểm công bằng trong các vấn đề quốc tế và khu vực, đặc biệt là vấn đề hạt nhân Iran. Ông nhấn mạnh Tehran sẵn sàng phát triển quan hệ ngoại giao chiến lược chặt chẽ hơn nữa với Bắc Kinh, tăng cường sự tin cậy lẫn nhau, làm sâu sắc hơn hợp tác song phương và đa phương, đồng thời chống lại chủ nghĩa đơn phương bá quyền và sự can thiệp từ bên ngoài. Tổng thống Iran tái khẳng định sự ủng hộ của Tehran đối với lập trường của Bắc Kinh trong vấn đề Đài Loan cũng như khu tự trị Tân Cương và đặc khu hành chính Hồng Kông. Ông Raisi cũng nhấn mạnh Iran kiên quyết phản đối nỗ lực của một số quốc gia nhằm trấn áp và kiềm chế Trung Quốc dựa trên cái cớ của việc truy tìm nguồn gốc virus. Trong khi đó, đối thủ của Iran đang duy trì mối quan hệ nồng ấm với Hoa Kỳ. Hôm 18 tháng 8, Thủ tướng Israel Naftali Bennett cho biết sẽ có chuyến thăm tới Washington vào cuối tháng 8 để thảo luận với Tổng thống Mỹ Joe Biden về vấn đề Iran. Khẳng định đây là một cuộc gặp quan trọng, ông Bennett nói rằng Iran hiện đang ở giai đoạn tiến bộ nhất từ trước đến nay trong việc làm giàu uranium. Israel cần có kế hoạch đối phó với hiểm họa này và đảm bảo sự an toàn cho người dân. Các cường quốc trên thế giới đã tham gia vào các cuộc đàm phán với Iran để khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015, được gọi là Kế hoạch Hành động Toàn diện chung JCPOA. Vốn xem Iran là đối thủ không đội trời chung, Israel đã phản đối mạnh mẽ thỏa thuận này. Ở một diễn biến đáng chú ý, vào hôm nay 20 tháng 8, Thủ tướng Đức Angela Merkel sẽ đến Moscow hội đàm với Tổng thống Nga Putin. Và bức tranh đáng lo ngại tại Afghanistan có khả năng sẽ là một trong những chủ đề chính được đưa lên bàn đàm phán giữa Đức và Nga. Người phát ngôn chính phủ Đức Steffen Seibert đã tiết lộ điều này. Ngoài ra, ông Seibert cho biết thêm rằng các vấn đề quốc tế lớn như cuộc xung đột ở miền đông Ukraine mà Nga có thể đẩy sự việc lên mức cao trào hơn nữa, hay sự vụ máy bay của hãng hàng không châu Âu Ryanair bị ép hạ cánh xuống sân bay thủ đô Minsk của Belarus, khiến cho quốc gia Đông Âu bất giác trở thành mục tiêu trừng phạt của hàng loạt quốc gia. Ngoài ra, ông Seibert cũng nêu vấn đề về đường ống dẫn dầu Nord Stream 2, tuyến đường ống dài 1.230 km vận chuyển khí đốt từ Nga sang Đức, làm rạn nứt mối quan hệ xuyên Đại Tây Dương. Chiến lược của Đức là thuyết phục Mỹ từ bỏ các lệnh trừng phạt bằng cách đưa ra một cơ chế pháp lý, hạn chế khả năng thao túng thị trường năng lượng của Nga. Bên cạnh đó, Đức cũng sẽ đảm bảo các điều khoản như ngừng cung ứng khí đốt của Nga qua Nord Stream 2 nếu các cam kết theo thỏa thuận với Ukraine bị phá vỡ. Do vậy, trong chuyến đi hôm nay, Thủ tướng Đức dự định sẽ nhắc lại điều quan trọng với Nga rằng Ukraine sẽ tiếp tục là nơi quá cảnh khí đốt của Nga trong tương lai. Vấn đề cuối cùng trong chương trình nghị sự của bà Merkel có thể liên quan đến sự vụ chính trị gia đối lập Alexei Navalny, cụ thể là nó đã có tác động tiêu cực đến quan hệ Nga-Đức. Theo kế hoạch ban đầu, sau chuyến thăm Moscow, Thủ tướng Đức Angela Merkel sẽ đến Kiev vào ngày 22 tháng 8 và có cuộc gặp với Tổng thống Ukraine Zelensky. Trong lúc đó, thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev lại vừa lên tiếng tố cáo Hoa Kỳ tiếp tục nỗ lực can thiệp vào các vấn đề nội bộ của Nga bằng cách sử dụng các chuyên gia trong lĩnh vực công nghệ chính trị và các tổ chức phi lợi nhuận để làm nóng căng thẳng trong xã hội Nga. Nguyên văn người đứng đầu Bộ phận An ninh Nga nói rằng một quân đoàn gồm các tay chuyên nghiệp về công nghệ chính trị và các tổ chức phi lợi nhuận của Mỹ đang cố gắng tạo ảnh hưởng của họ đối với các chiến dịch bầu cử ở Nga với mục đích thúc đẩy các tác nhân có ảnh hưởng trong chính quyền và đang cố gắng làm nóng căng thẳng xã hội ở Nga. Tiếp lời, ông Patrushev mỉa mai rằng Mỹ tiếp tục gặp vô số vấn đề mà chẳng cần đến sự can thiệp từ bên ngoài nào, từ mâu thuẫn nội bộ giữa các đảng phái cho đến những bất đồng với các đồng minh thân cận nhất, mà Nga gợi nhắc lại việc Anh rời bỏ Liên minh châu Âu EU, gây ra những tác động không nhỏ đến kinh tế Mỹ. Hôm 18 tháng 8, Ngoại trưởng Litva Gabrielius Landsbergis cho biết nước này đã gửi công hàm phản đối Belarus về việc một nhóm lính biên phòng Minsk đã xâm phạm biên giới của Litva.
Theo cơ quan biên phòng nhà nước Litva, hôm 17 tháng 8, 12 sĩ quan Belarus đã xâm phạm lãnh thổ Litva trong khi đẩy một nhóm người di cư bất hợp pháp qua biên giới. Các sĩ quan biên phòng của Litva cũng có mặt tại thời điểm đó. Ông Landsbergis tuyên bố toàn bộ vụ việc đã được quay lại. Litva vô cùng quan ngại với động thái đầy khiêu khích như vậy ở khu vực biên giới, nơi tình hình vốn đang rất căng thẳng. Chúng tôi đã thông báo cho Belarus cũng như các đồng minh trong khối EU và Liên minh NATO về điều này, ông nói. Đồng thời, vị ngoại trưởng cũng kêu gọi Minsk cần cẩn trọng với những hành động rút dây động rừng như thế trong tương lai. Trở lại với cuộc chạy đua tìm kiếm một tân thủ tướng mới cho Malaysia sau khi Thủ tướng Muhyiddin Yassin từ chức. Mặc dù một cuộc bầu cử nhanh vẫn không được tổ chức vì lo ngại sự lây lan dịch bệnh COVID-19 và quốc vương Al Sultan Abdullah sẽ là người chỉ định, nhưng tân thủ tướng vẫn sẽ phải vượt qua vòng bỏ phiếu tín nhiệm để chiếm thế đa số tại Quốc hội. Phó Thủ tướng Malaysia Ismail Sabri Yaakob dưới thời ông Yassin có vẻ là một gương mặt ứng viên sáng giá để thế chỗ cho cựu cấp trưởng của mình. Ông đã giành được sự ủng hộ của 114 nhà lập pháp trong số 222 ghế của Quốc hội. Al Sultan Abdullah hiện đang gặp 114 nhà lập pháp để xác minh sự ủng hộ của họ. Nếu được xác nhận, việc bổ nhiệm Ismail Sabri sẽ đánh dấu sự trở lại của đảng tổ chức quốc gia Mã Lai Thống nhất UMNO. 3 năm sau khi tổ chức này thua cuộc trong cuộc tổng tuyển cử vào năm 2018 vì các cáo buộc tham nhũng. Theo Reuters, đảng UMNO đã điều hành đất nước trong hơn 60 năm cho đến khi bị thất cử vào năm 2018. Vào những tuần cuối cùng của cựu Thủ tướng Yassin, các nhà lập pháp từ đảng UMNO, khối lớn nhất trong liên minh cầm quyền, cũng đồng loạt rút lại sự ủng hộ của họ, khiến cho Muhyiddin Yassin buộc phải đi đến quyết định từ chức. Giữa lúc các sự lựa chọn đang được cân nhắc, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Malaysia vẫn đang ở trong giai đoạn nghiêm trọng khi số ca nhiễm và tử vong do coronavirus ở Malaysia xếp hạng cao nhất trong khu vực Đông Nam Á. Dưới thời ông Muhyiddin, cựu Phó Thủ tướng Ismail Sabri là một trong số các bộ trưởng chịu trách nhiệm định hình phản ứng của Malaysia đối với đại dịch. Sự tức giận của công chúng đã tăng lên trong những tháng gần đây về cách xử lý của chính quyền đối với cuộc khủng hoảng, khi sự lây lan vẫn tiếp diễn với tốc độ kỷ lục, bất chấp nhiều đợt giãn cách xã hội kéo dài và tăng cường tiêm chủng. Là thành viên Quốc hội từ năm 2004, Ismail Sabri từng là thành viên nội các dưới thời hai thủ tướng khác trước chính quyền của ông Muhyiddin và nắm giữ nhiều danh mục đầu tư khác nhau, bao gồm phát triển nông thôn và khu vực, nông nghiệp và thương mại nội địa. Nhà vua dự kiến gặp gỡ các hoàng gia cấp cao khác của đất nước vào thứ Sáu ngày 20 tháng 8. Quyết định về thủ tướng mới có thể sẽ được công bố sau đó. Chuyển sang thông tin về tình hình dịch bệnh, Reuters dẫn lời nhà khoa học trưởng của Tổ chức Y tế Thế giới WHO Soumya Swaminathan nhận định rằng dữ liệu hiện tại không cho thấy cần phải tiêm phòng tăng cường COVID-19. Quan điểm này được đưa ra ngay trước khi chính phủ Hoa Kỳ cho biết họ có kế hoạch cung cấp các mũi tiêm nhắc lại rộng rãi cho tất cả người dân Mỹ bắt đầu từ ngày 20 tháng 9 khi sự lây nhiễm từ biến thể Delta của coronavirus gia tăng. Cố vấn của WHO, Ruth Ashworth thì nói rằng rõ ràng có đủ vaccine trên khắp thế giới, nhưng nó sẽ không đến đúng nơi và theo đúng thứ tự. Reuters cho rằng câu nói này đang ám chỉ đến những kế hoạch tiêm vaccine tăng cường đang được triển khai ở các nước có thu nhập cao. Cũng trong cuộc họp, Tổng giám đốc WHO Tedros Ghebreyesus cho biết tổ chức này rất sửng sốt trước thông tin vaccine Johnson & Johnson ở Nam Phi đang rời lục địa này và đến châu Âu. Ông nói rằng, chúng tôi kêu gọi Johnson & Johnson khẩn trương ưu tiên phân phối vaccine của họ cho châu Phi trước khi xem xét nguồn cung cấp cho các nước giàu đã có đủ điều kiện tiếp cận. Tiến sĩ Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm chuyên môn về COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, sự lây lan của biến thể Delta ở các khu vực ít tiêm chủng đang tiếp tục thúc đẩy sự lan truyền COVID-19 trên khắp thế giới. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng với chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!